những màn hát múa ngây thơ, những cái cúi đầu rụt rè, những tràng pháo tay không dứt của phụ huynh. Không ai ngờ rằng khoảnh khắc đẹp nhất, xúc động nhất trở thành chủ đề gây bão cả internet sau đó lại diễn ra ở phần thi của một cậu bé 5 tuổi mang tên Tưởng Tưởng, con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Không ai biết rằng ngày hôm ấy đã được định sẵn để trở thành một kỷ niệm khó quên, không chỉ với Tưởng Tưởng, mà còn với cả hai người lớn từng bước qua yêu thương đổ vỡ và lại gặp nhau tại điểm giao chung, con trai họ. Khi chương trình gần đến phần giữa, một cánh cửa bên hông khán phòng mở ra, trong tiếng gió máy lạnh phả nhẹ, Triệu Lệ Dĩnh bước vào với mái tóc buộc thấp đơn giản, áo khoác màu kem, gương mặt được che đi nửa dưới bằng khẩu trang nhưng vẫn không thể giấu nổi khí chất minh tinh. Một làn sóng xôn xao nhỏ lan ra, hình như là Triệu Lệ Dĩnh. Đúng rồi, sao cô ấy lại ở đây? Con trai tham gia biểu diễn à? Cô đi rất nhẹ, rất nhanh, tìm đúng vị trí mà nhân viên đã sắp xếp từ trước. Đây không phải sự xuất hiện của một minh tinh, mà của một người mẹ. Nhưng điều khiến khán phòng thật sự bất ngờ là khi một bóng dáng cao hơn vài phút sau cũng bước vào từ cùng cánh cửa, Phùng Thiệu Phong. Không ai nói gì, nhưng tất cả đều hiểu, họ tới vì con. Trong lúc đó, sau cánh gà, cậu bé Tưởng Tưởng mặc bộ vest nhỏ màu trắng, tóc chải gọn gàng, đôi mắt tròn to không ngừng nhìn ra ngoài. Cậu được giao nhiệm vụ hát bài Ánh Sao Nhỏ cùng cả lớp, nhưng điều khiến cậu hồi hộp hơn không phải là sân khấu, mà là ba mẹ có cùng ngồi xem con không? Cô giáo cúi xuống hỏi. Tưởng Tưởng hồi hộp à? Dạ không ạ, chỉ muốn cả ba mẹ đều thấy con hát. Cậu bé bấu chặt tay vào mép áo, đôi mắt long lanh. Cái cảm giác mong đợi giản dị ấy lại khiến người lớn chạnh lòng. Khi tên lớp của Tưởng Tưởng được gọi, âm nhạc vang lên, các bé chạy ùa ra sân khấu như những thiên thần nhỏ. Tưởng Tưởng đứng ở hàng thứ hai, nhưng ngay khi nhạc dạo bắt đầu, cậu khẽ nhón chân cố nhìn xuống khán phòng. Ngay lúc ấy, cậu thấy mẹ đang mỉm cười, ba đang vẫy tay, ánh mắt Tưởng Tưởng lập tức sáng bừng, dường như toàn bộ nỗi hồi hộp